Mà trên chỗ khẻ này hồ to lắm. Năm nghìn được mười mấy quá. Không quá to. Em đi lập phám. Chào bà con. Trở lại cái vlog. Nó mở đây. Đây mình động đấy. À đây dưới giống gì đấy. Nó tải đâu. Đến rồi, hồi quả to lắm. Đến rồi. Hoàn tụ lại như thôi chứ. Đấy, chỗ dốc nữa, cái chỗ này nhiều lắm. Quả toàn, quả to. Thì chuỗi ạ. Thì chuỗi nữa đó. Không bội rung. Đó. Mà bồi cấy lã dây hay. Và đấy còn lần đương này. Không trở bộ. Ngồi đây phát ra lùi vào đấy nè. Rặn á? Rặn mấy đâu, rặn nhỏ nhỏ. Mà dở lên cái anh Dũng à? Chào bà con nha. Bám này, bám nha. Bám là hạt rẻ đấy. Thôi đủ nồi rồi. Đây hết rồi anh ạ. Tìm cái không có nữa được biết. Cái mới mẹ bơ nữa to. Ăn cỏ nhiều anh nắng. Có quả đầu dưới đây, quả dưới đây. Tây đầu đây. Đấy. Cây đào này. Đầu tá đây. Cây đào. Rục vào đây, đúng rồi. Vào đây. Quả cấy nó quả nhiều, ui giời, đầy luôn này. Ui giời, quấy đầy luôn này, quả đầy luôn này. Vào đây. Vào đây. Quả đầy luôn, ui giời ơi.
quả nhiều lắm. Quả đầy luôn. Quả đây quả mới hết đấy. Bé bé tí tí. Bám nhà đây luôn. Cái túi anh. Gái chứ. Đầy nha. Sau lưng khách đầy hết chứ. Wow, mục dây này. Mục dây này. Wow, mùi nhiều quá. Mũ ghi. Hạt nhỏ ở trên rừng, hạt nhỏ cái này mẹ đưa giữa nhiều anh nặng là hạt to. Cái hạt nhỏ quá. À, nhổ cái thống nó vào trong được này. Thống nhá chứ. Nhắm cái này bám. Đi rừng nhặt bám. Thế không thể nặt gì đâu nữa. Mày chói chủ mà chứ tụi mày mơ. Để cái mù đấy anh hốt mà. Tụi mù đấy anh chung. Đây đây mù đây đây. Quả nhiều kiếp rồi. Này phải chúi lúc đi lát được quả bám, hạt bám này. Không phải là sống sượng như thế này. À, phải chúi lùi trong lúm mới lát được này. Nhìn nhặt đây anh quay mà. Quay đừng nắng nha, chậm chậm. Chào bà con nha. Đây chú hồn nha, chú hồn này. Chú hồn nhặt bám nha. Cái công cụ hay hóa chứ. Phải lên YouTube không? YouTube đấy à? Ừ. To không? Ủa đổ này. Đổ lát đừng mù đâu chỗ này. Quay chậm chậm thôi, đừng có lắc. Quay ngang, đừng có cái đứng. Quay ngang á? Ừ, quay ngang nha. Mọi người nha, quay ngang nha. Quay ngang này. Tối nay về ăn bám thôi chứ. Ăn bám thôi. Đồ cái nó bắt chứ.